Tôi là Nguyễn Văn Đẹp, sống ở Mỹ Thọ. Năm 1975, tôi cùng cha tôi về trong xóm nhỏ ở ruộng đồng. Cha tôi làm ruộng, tôi đam mê nhất là nghề dịch. Đến năm 1986, tôi lập gia đình, và sau đó 1987, tôi ra riêng cất một liều liều chanh nhỏ cùng vợ tôi chăn nuôi. Thời gian đó cha tôi cho tôi một số vốn, rồi tôi mua được một bầy vịt 500 con, rồi vợ chồng tôi cùng chăm sóc. Vợ chồng tôi rất mừng vui. Thì khi bầy vịt lớn lên thì tôi đã bảo quản bầy vịt tôi không có kịp thời gian, thì tôi nhờ cũng được vợ tôi là còn một con nhỏ tay bồng tay bế, nó cũng tiếp tôi bảo quản lùa đi lùa về trên ruộng đồng, cho đến bầy vịt được 60 tuổi thì tôi mới chuyển qua một cánh đồng khác. Sau khi chuyển qua cánh đồng xong, vợ tôi đi về, tôi ở lại một mình với đàn vịt và một túp liều nhỏ ở giữa đồng. Mỗi ngày tôi thả vịt rồi tôi lại vô túp liều nấu nướng rồi nằm nghỉ. Thấm thoát 90 ngày, đến thời gian ngày bán vịt, tôi cho vợ tôi hay đến lùa bầy vịt về. Vợ tôi đến nhìn bầy vịt rồi vợ tôi nói: "Anh ơi, bầy vịt mình nay lớn quá hén, đợt này mình nuôi đạt rồi anh hén." Tôi gật đầu mỉm cười. Hồi xưa là chỉ qua 2 cánh đồng thôi rồi là bán vịt, tại vì cánh đồng xưa mần 2 vụ mồi màng nhiều, nên chỉ qua 2 cánh đồng rồi là bán vịt thịt được. Còn hiện trường bây giờ phải qua 3 cánh đồng, tại vì mần lúa tăng 3 vụ và cánh đồng mồi màng ít, rồi người ta rút ngắn thời gian ăn một cánh đồng khoảng 15 đến 20 ngày rồi chuyển sang qua cánh đồng khác, qua 3 cánh đồng như vậy mới có bán được. Thời gian đầu nuôi vịt, cha tôi đã truyền tôi lại một bài thuốc nam để điều trị bệnh vịt. Thì lúc đó tôi điều trị bệnh vịt thì thuốc nam nó kết quả nó đạt theo tiêu chuẩn. Rồi thời gian sau thời tiết nó thay đổi đi, rồi tôi dùng thuốc nam của cha tôi truyền lại thì nó không có đạt cái hiệu quả nữa. Rồi thời gian năm 1989 là tôi có nghe ở ngoài thú y huyện, tôi đem cái con vịt bệnh của tôi ra nhờ mấy chú thú y huyện tận tình giúp đỡ và điều trị cho tôi. Sau đó mấy chú thú y đã cho tôi những sách hướng dẫn để tham khảo về việc chăn nuôi, rồi mấy chú hướng dẫn cho tôi cái cách kỹ thuật chăm sóc vịt. Trong khi 10 ngày tuổi tôi chích vaccine đông lạnh, cho đến 20 ngày tuổi tôi chích một mũi vaccine đông lạnh, cho đến thời gian 30 ngày tuổi tôi chích mũi tụ huyết trùng, cho đến 40 ngày tuổi tôi chích vaccine H5N1. Sau đó tôi cho uống thuốc kháng sinh ngừa đường ruột 7 ngày uống một lần. Khi dịch bệnh, những chứng bệnh tôi biết thì tôi dùng những thuốc kháng sinh tôi điều trị. Khi có bệnh lạ, tôi đem con nặng nhất lên cho mấy chú thú y khảo sát và điều trị bệnh cho cái đàn vịt của tôi. Vào khoảng tháng 4 năm 2003, tôi có nuôi một bầy vịt tơ 800 con. Vào tháng 6, khi đàn vịt được 60 ngày tuổi thì chứng bệnh quái lạ đã xảy ra, chứng bệnh H5N1, làm cho những bầy vịt của bạn bè tôi bệnh rất nặng và chết hàng loạt. Còn riêng bầy vịt tôi không bệnh, rồi chính quyền mới ra lệnh thiêu hủy những bầy vịt nhiễm H5N1. Những bầy vịt của bạn bè tôi đều bị thiêu hủy, nhưng mà nỗi lo âu của gia đình tôi, tại vì vốn liếng gia đình của tôi đã dồn vô hết trong bầy vịt đó. Rồi thời gian sau, chính quyền đã ra lệnh những bầy vịt nào mạnh phải để lại. Bầy vịt tôi đã được thoát chết. Tuy nhiên đến thời gian 90 ngày bán thịt thì bầy vịt tôi bán cho lái cái giá thị trường rẻ. Vì vậy gia đình tôi trở nên túng thiếu. Vợ tôi và tôi
là phải đi làm mướn dặm lúa mần cỏ. Sau bao nhiêu chăn nuôi là tôi không có sợ cái lây nhiễm gì về bên cái chăn nuôi gia cầm gia súc. Tụi tôi gần gũi dịch khỏi cần cái khẩu trang hoặc là cái bao tay gì, nhưng mà gia đình tôi cũng vẫn khỏe mạnh bình thường. Cái thời gian sau mắt tôi giảm dần đi cái ánh sáng đi. Dầu mọi khó khăn nào là tôi cũng là vượt qua, vì tôi đã yêu thích cái nghề dịch của tôi, nên bởi vậy tôi mới truyền lại cho con trai tôi là chỉ nó tận tình lo cho cuộc sống gia đình của tôi.